Xin chào các bạn nha, chào mừng các bạn đến với Build Station. Giờ hôm trước thì mình đã hướng dẫn cho các bạn về tạo một hosting miễn phí từ hosting và tên miền miễn phí từ Infinity Free. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm nhưng mà sẽ không phải dùng Infinity nữa. Mà hôm nay chúng ta sẽ sử dụng Cloudflare nha các bạn. Ở đây các bạn sẽ thường nếu như các bạn biết chắc về Cloudflare các bạn sẽ biết tới phần mềm 1.1.1.1. Thì hôm nay mình không nói về cái vụ đó đâu. Mình sẽ sử dụng Cloudflare. Nó cũng có một tính năng để tạo ra một website frontend miễn phí. Đó, thì ok, giờ mình sẽ hướng dẫn nha. Đầu tiên các bạn tìm Cloudflare ha. Rồi, cuộn xuống đây, bấm vô đây. Rồi login. Cái này nó cho sẵn Google rồi ha. Cũng dễ. Bây giờ mình đang đăng ký luôn á, mình chưa đăng nhập lần nào với tài khoản này. Rồi, ok, vậy là đã vào rồi. Cloudflare thì nó cũng là một trình duyệt nó cũng là một cái để hỗ trợ cho việc quản lý tên miền á. Để mình kiếm coi. Đây, các bạn nhìn ở build nè, có Compute nè, bấm vô có Word và Pay trang á. Đấy thì giờ chúng ta sẽ tạo một React Apply. Ok, bây giờ chắc mình sẽ chọn Upload View Static File ha. Website đơn giản.